Đông trùng hạ thảo, một loại nấm kỳ lạ, nửa côn trùng, nửa thực vật, không chỉ là một món quà của tự nhiên mà còn là biểu tượng của sức khỏe, trường thọ và của cả sự giàu có. Tại sao người Trung Quốc lại tôn sùng nó đến như vậy? Liệu có phải chỉ là những lời đồn thổi hay đông trùng hạ thảo thực sự có phép màu? Trước tiên, hãy cùng tìm hiểu đông trùng hạ thảo là gì, vì cái tên này nghe đã rất thú vị rồi. Đông trùng hạ thảo là một loại nấm ký sinh đặc biệt, mọc trên cơ thể ấu trùng sâu bướm ở những vùng cao nguyên khắc nghiệt như là Tây Tạng, Thanh Hải, Tứ Xuyên hay là Vân Nam của Trung Quốc. Tên gọi đông trùng hạ thảo có nghĩa là mùa đông là côn trùng, mùa hè là cỏ. Trùng ở đây là côn trùng và thảo ở đây có nghĩa là cỏ. Cụ thể, vào mùa đông, loại nấm này xâm nhập vào cơ thể ấu trùng sâu bướm, hút chất dinh dưỡng và chiếm cơ thể của chúng. Đến mùa hè, khi nhiệt độ tăng, nấm phát triển mạnh mẽ, mọc ra khỏi đầu ấu trùng như một cây cỏ nhỏ, dài khoảng 3 cho đến 5 phân. Kết quả là bạn có một thứ trông vừa giống côn trùng lại vừa giống thực vật, một sự kết hợp độc đáo của tự nhiên. Khi thu hoạch, đông trùng hạ thảo thường có hình dạng một con sâu khô với một chồi nấm mọc lên. Với người Trung Quốc, đông trùng hạ thảo không chỉ là một loại thảo dược mà còn là biểu tượng của sức khỏe và đẳng cấp. Nó được săn lùng khắp nơi, nhưng tại sao nó được coi là thần dược? Đầu tiên, vì lợi ích sức khỏe. Trong y học cổ truyền Trung Quốc, đông trùng hạ thảo được xem như một báu vật trời ban với khả năng chữa bách bệnh. Người Trung Quốc tin rằng nó có thể bổ phổi, cường thận, tăng cường sinh lực và thậm chí giúp kéo dài tuổi thọ. Theo quan niệm Đông y, đông trùng hạ thảo có tính ôn, tức là ấm, giúp cân bằng âm dương trong cơ thể, cải thiện tuần hoàn máu và tăng cường sức đề kháng. Nhiều tài liệu cổ ghi rằng các hoàng đế Trung Quốc dùng đông trùng hạ thảo để duy trì sức mạnh trong hậu cung. Những công dụng này không chỉ dựa trên niềm tin dân gian mà còn được ghi chép trong các tài liệu y học cổ truyền. Ví dụ như là cuốn sách mang tên Bản thảo cương mục của Lý Thời Trân vào thế kỷ 16, cuốn sách kinh điển về dược liệu với hơn 1.800 loại thảo dược được mô tả. Đông trùng hạ thảo được xếp vào nhóm thượng phẩm, chỉ đứng sau nhân sâm về giá trị. Người Trung Quốc xưa vốn tin vào cái câu ăn gì bổ nấy. Họ nghĩ rằng bộ phận nào trong cơ thể yếu thì cứ ăn đúng cái giống nó là sẽ khỏe lên. Thế mới có chuyện họ tin rằng ăn óc bổ óc, ăn tim bổ tim, ăn gan bổ gan và ăn đông trùng hạ thảo thì cái gì mọc ra cái đó bổ. Nghe đơn giản, thậm chí hơi dân gian, nhưng tư tưởng này đã ăn sâu trong văn hóa mấy ngàn năm. Người bình dân thì tin để tự chữa bệnh, còn vua chúa, quý tộc thì tin để kéo dài tuổi thọ. Trong cái mạch tư duy đó, đông trùng hạ thảo nổi lên như một ngôi sao. Thứ này vốn kỳ lạ. Mùa đông là một con sâu non bị nấm ký sinh, nằm chết cứng ở trong đất. Sang hè, từ thân xác ấy mọc lên một cây thảo mộc nhỏ như một sợi cỏ. Hình ảnh côn trùng biến thành cỏ khiến người ta choáng váng, vừa huyền bí, vừa như có bàn tay trời đất sắp đặt. Người Trung Quốc nhìn vào và bảo đây chính là sự kết hợp âm, dương, là linh khí của cả động vật lẫn thực vật tụ lại. Không giống như óc chỉ bổ óc, gan chỉ bổ gan, đông trùng hạ thảo được xem là bổ toàn diện, cái gì cũng chữa, cái gì cũng tốt. Ngày nay, khoa học hiện đại cũng bắt đầu nghiên cứu về đông trùng hạ thảo và kết quả cho thấy nó thực sự chứa nhiều hợp chất có lợi. Trong đông trùng hạ thảo có những thành phần được cho là có tác dụng chống oxy hóa, chống viêm và tăng cường miễn dịch. Tuy nhiên, các nhà khoa học cũng lưu ý nhiều công dụng của đông trùng hạ thảo vẫn cần thêm nghiên cứu lâm sàng trên người để xác nhận. Dù vậy, với hơn 300 nghiên cứu về đông trùng hạ thảo được công bố trên toàn cầu tính đến năm 2025, nó đã phần nào chứng minh được tiềm năng của mình, củng cố danh tiếng thần dược trong mắt người Trung Quốc. Ngoài lợi ích sức khỏe, đông trùng hạ thảo còn được yêu thích vì giá trị văn hóa và tâm linh. Ở Trung Quốc, nơi sức khỏe và trường thọ là ưu tiên hàng đầu, đông trùng hạ thảo được xem như biểu tượng của sự giàu có và đẳng cấp. Giá của loại tự nhiên có thể dao động từ hàng chục nghìn đô cho đến cả hàng trăm nghìn đô trên một cân, khiến việc sở hữu hay tặng đông trùng hạ thảo trở thành một cách để thể hiện địa vị xã hội. Theo thống kê, thị trường đông trùng hạ thảo ở Trung Quốc đạt giá trị hơn 10 tỷ đô, cho thấy sức hút không thể cưỡng lại của loại thần dược này. Một lý do khác khiến đông trùng hạ thảo được coi là thần dược vì nó cực kỳ hiếm và khó thu hoạch. Cái gì mà hiếm thì sẽ quý. Đông trùng hạ thảo tự nhiên chỉ mọc ở những vùng cao nguyên ở độ cao từ 3.000 đến 5.000 mét, nơi có nhiệt độ thường dưới 0 độ C và thiếu oxy. Người dân Tây Tạng phải leo núi, đào đất trong điều kiện khắc nghiệt để thu hoạch từng con đông trùng hạ thảo với sản lượng chỉ khoảng 80 đến 100 tấn trên một năm trên toàn thế giới. Quá trình thu hoạch đòi hỏi sự tỉ mỉ và kinh nghiệm vì đông trùng hạ thảo chỉ xuất hiện trong vài tuần vào mùa hè.
Điều này khiến giá trị của nó càng thêm đắt đỏ. Ngày nay, đông trùng hạ thảo nuôi trồng được phát triển với sản lượng ước tính khoảng 500 tấn một năm, tức là gấp 5 lần so với loại bình thường. Nhưng mà loại tự nhiên vẫn được đánh giá cao hơn và có giá trên trời, đúng như độ cao mà nó mọc. Bây giờ, hãy cùng quay ngược thời gian để khám phá những câu chuyện lịch sử đằng sau đông trùng hạ thảo. Loại này không chỉ là một sản phẩm của tự nhiên mà còn gắn liền với văn hóa, y học và sự giao thoa của những nền văn minh. Đông trùng hạ thảo được cho là có nguồn gốc từ cao nguyên Tây Tạng cách đây hơn 2.000 năm. Theo truyền thuyết, những người chăn bò yak ở Tây Tạng nhận thấy đàn gia súc của họ khỏe mạnh và tràn đầy năng lượng sau khi ăn một loại cỏ lạ mọc trên núi. Khi tìm hiểu, họ phát hiện đó là đông trùng hạ thảo, sự kết hợp kỳ diệu giữa nấm và ấu trùng sâu bướm. Từ đó người dân bản địa bắt đầu sử dụng nó trong một bài thuốc bổ, đặc biệt trong những tháng mùa đông lạnh giá. Vào khoảng thế kỷ thứ 15, đông trùng hạ thảo đã được đưa vào những bài thuốc y học cổ truyền của Trung Quốc, đặc biệt trong triều đại nhà Minh. Các thầy thuốc ở trong hoàng cung sử dụng nó để bồi bổ sức khỏe cho vua chúa, với liều lượng khoảng 3 đến 5 con mỗi ngày để đạt hiệu quả tối ưu. Từ Trung Quốc, đông trùng hạ thảo lan sang những nước láng giềng như là Việt Nam, Hàn Quốc và Nhật Bản. Ở Việt Nam, nó được gọi là sâu nấm hoặc nấm sâu và thường được dùng trong các bài thuốc bổ, đó là tên gọi dân gian. Giá bán lẻ thì cũng rất cao. Ở Hàn Quốc, đông trùng hạ thảo xuất hiện trong y học cổ truyền, thường kết hợp với nhân sâm để tạo ra những bài thuốc tăng cường sinh lực với giá thị trường cũng rất lớn. Sự phổ biến của đông trùng hạ thảo còn được thúc đẩy bởi những câu chuyện truyền miệng. Chẳng hạn, người ta kể rằng những võ sĩ thời xưa dùng đông trùng hạ thảo để tăng sức mạnh trước những trận đấu, hay các phi tần ở trong cung đình dùng nó để giữ gìn nhan sắc. Một truyền thuyết nổi tiếng cho rằng Hoàng đế Càn Long sống thọ như vậy là nhờ sử dụng đông trùng hạ thảo. Ngày nay, đông trùng hạ thảo đã trở thành một ngành công nghiệp trị giá hơn 10 tỷ đô. Ngoài loại tự nhiên, đông trùng hạ thảo nuôi trồng trong phòng thí nghiệm đã được phát triển để đáp ứng nhu cầu với giá rẻ hơn khoảng 10 đến 20 lần so với loại tự nhiên. Những sản phẩm từ đông trùng hạ thảo như là viên uống, bột, trà hay thậm chí mỹ phẩm xuất hiện khắp nơi, từ Trung Quốc đến những nước phương Tây. Tuy nhiên, đông trùng hạ thảo tự nhiên vẫn giữ được giá trị cao nhất, đặc biệt trong văn hóa Trung Quốc. Theo thống kê, Trung Quốc tiêu thụ khoảng 70% sản lượng đông trùng hạ thảo toàn cầu, cho thấy sức hút không thể cưỡng lại của nó. Vậy, đông trùng hạ thảo có thực sự thần kỳ như lời đồn? Câu trả lời phụ thuộc vào góc nhìn của bạn. Với y học cổ truyền, nó là một báu vật với vô số công dụng. Với khoa học hiện đại, nó chứa nhiều hợp chất có lợi nhưng vẫn cần thêm nghiên cứu để xác nhận đầy đủ. Dù vậy, với hơn 300 nghiên cứu khoa học và hàng ngàn năm sử dụng trong y học cổ truyền, đông trùng hạ thảo đã được chứng minh giá trị của mình. Như vậy, đông trùng hạ thảo không chỉ là một loại dược liệu mà còn là biểu tượng của sự kỳ diệu trong tự nhiên, văn hóa và y học. Với người Trung Quốc, nó là thần dược mang lại sức khỏe, trường thọ, địa vị với thị trường giá hơn 10 tỷ đô. Với thế giới, nó là một bí ẩn đáng khám phá, lạ lùng và hấp dẫn. Dù bạn tin vào công dụng của nó hay chỉ tò mò về câu chuyện đằng sau, nó chắc chắn là một phần không thể thiếu của văn hóa Á Đông. Bạn nghĩ sao về đông trùng hạ thảo? Bạn đã từng thử hay nghe đến loại này hay chưa? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.